M63RM2. Máy này được trang bị một sạc nhanh 18V và hai pin 18V 4.0 ampe, pin sử dụng pin Lion các bạn nhé. Đây các bạn có thể nhìn sơ qua cái thiết kế của máy, rất là gọn gàng và chắc chắn. Máy này nó khả năng khoan bê tông tối đa của nó là 26mm các bạn nhé. Còn khoan thép là 13 ly và khoan gỗ là tối đa là 32 ly. Trọng lượng của máy khi có pin nó nặng khoảng là 4.1 kg. Máy được hãng trang bị một cái thùng nhựa rất là lớn các bạn nhé. Thùng nhựa rất là lớn và chắc chắn. Và phía kèm theo máy là phí bảo hành chính hãng. Hãng cũng có trang bị cho chúng ta thêm một cái tiếp mở để bôi trơn cái đầu khoan khi chúng ta gắn mũi khoan hoặc mũi đục vào các bạn nhé. Đây các bạn có thể nhìn sơ qua máy. Đấy, 3 chế độ là khoan sắt,